Đây là giá bán của Xiaomi 15 khi mà tôi tìm nhanh ở trên sàn thương mại điện tử Shopee. Và các bạn có thể thấy là cái mức giá của nó sẽ dao động đấy tầm khoảng là 17,9 triệu này, hoặc là 19 triệu ở các cửa hàng khác này. Còn nếu như mà các bạn mua những cái phiên bản Hà Nội địa ấy, thì giá cũng chỉ loanh quanh đấy tầm khoảng là 11 triệu một thôi. Nhưng mà lời khuyên của tôi là anh em không nên mua phiên bản nội địa nhá, mà các bạn nên mua phiên bản quốc tế. Thì tôi thấy là cái mức giá khoảng 17,9 triệu này cũng khá là ok. Nếu như mà các bạn mua vào những cái đợt sale như kiểu là ngày đôi này, hoặc là các bạn ấn vào ngay bên góc trái của cái video này ấy, mua thông qua nền tảng là YouTube Shopping, thì các bạn sẽ được giảm 20%. Thì cái mức giá của nó tôi nghĩ là nó sẽ về tới tầm khoảng là 16 triệu hoặc là hơn 16 triệu một tí thôi. Còn nếu như mà các bạn mua ở trong những cái cửa hàng thì các bạn vẫn có thể mua được hàng mới Xiaomi 15 đàng hoàng. Ví dụ như là tại Sephora thì các bạn có thể mua với mức giá rơi tầm khoảng là 19,5 triệu. Thì mức giá này nó sẽ hơi cao một tí, nhưng mà bù lại các bạn sẽ yên tâm hơn về cái câu chuyện là hậu mãi, bảo hành này kia các thứ, nó cũng đơn giản và dễ dàng hơn. Còn không thì anh em cứ mua trên sàn thương mại điện tử thì giá nó cũng sẽ rẻ hơn, đâu đấy tầm khoảng từ 2 triệu đến 3 triệu. Vậy thì ở thời điểm hiện tại, mức giá đó cho con Xiaomi 15 này liệu đã hợp lý hay chưa? Và nếu như mà các bạn lựa chọn con Xiaomi 15 này thay vì chờ Xiaomi 17 sắp tới sẽ được bán trên hãng tại thị trường Việt Nam, thì các bạn sẽ nhận lại được những gì? Tất cả những gì mà các bạn cần làm đấy chính là bấm like, share và subscribe channel của tôi để chúng ta cùng nhau vào video luôn nhá. Phần đầu video thì tôi cũng đã chia sẻ với các bạn về giá bán, và cách đây tầm khoảng là 5 tháng cá nhân tôi cũng đã làm một cái video nói rất là kỹ liên quan đến Xiaomi 15 rồi. Thì trong cái video đó tôi đánh giá là con Xiaomi 15 không đáng mua, bởi vì cái mức giá ở thời điểm đấy của Xiaomi 15 tôi thấy rất là cao, loanh quanh đối tầm khoảng là hơn 23 triệu. Thì thời điểm đấy thà anh em mua máy iPhone 16 còn hơn. Nhưng mà ở thời điểm hiện tại thì như các bạn có thể thấy là cái mức giá của nó bây giờ đã dễ chịu hơn rất là nhiều. Và với cái mức giá này thì tôi nghĩ rằng là bây giờ đang là cái thời điểm vàng, thời điểm cực kỳ thích hợp để các bạn nên xuống tiền cho con Xiaomi 15 này, với rất nhiều lý do luôn. Và một trong số những lý do vì sao mà các bạn nên mua đó là về mặt thiết kế. Trời ơi, anh em nhìn cái phiên bản màu đen mà tôi đang cầm ở trên tay của con Xiaomi 15 đi. Thề tôi mê cái màu đen ở trên con Xiaomi 15 này, nó dã man luôn đấy các bạn ạ. Thằng em tôi, thằng NTN, thằng Nam làm chung công ty với tôi nhá, nó cầm trên tay phiên bản màu trắng và nó khen phiên bản màu trắng đấy đẹp. Nhưng mà cá nhân tôi thì cực kỳ thích cái tông màu đen này, bởi vì nhìn nó sang, nhìn nó huyền bí, nhìn nó đẹp mà nhìn nó nam tính. Nói chung là nhìn nó cuốn lắm các bạn ạ, nhìn nó cực kỳ cuốn hút luôn. Tất cả những cái ví dụ như là khung viền này, hay là phần mặt lưng này, hay là cái điểm nhô lên ở camera này, tất cả luôn Xiaomi 15 làm cực kỳ cân đối và cực kỳ gọn, cực kỳ chi tiết. Do đó cái cảm giác khi mà tôi cầm trên tay con Xiaomi 15 này thì tôi rất thích luôn. Và tôi gần như là không muốn đeo ốp lưng trên con máy này, bởi vì làm như thế nó sẽ giảm đi cái vẻ đẹp của con máy này. Và tôi nói thật nha, tôi vẫn thích cái kiểu phong cách thiết kế camera như thế này ở trên dòng Xiaomi 15 hơn so với cả cái kiểu thiết kế cụm camera ở trên Xiaomi 17. Anh em nhìn con Xiaomi 17 bản nội địa ấy, thì các bạn sẽ thấy là cái thiết kế camera của nó cực kỳ giống so với cả dòng Xiaomi 15T với cả 15T Pro. Thậm chí là nó còn giống luôn so với cả những cái dòng tầm trung như kiểu là mấy con Redmi Note mà dạng như là Pro Plus đằng sau ấy. Thì tôi nói thật với các bạn, đấy là cái chiến lược Xiaomi họ làm để tăng độ nhận diện thương hiệu giữa các dòng, ví dụ như là dòng tầm trung hay là dòng cận cao cấp. Dòng cao cấp nó giống nhau để cho các bạn dễ nhìn thôi. Chứ còn tôi nói thật nha, tôi vẫn thích cái kiểu thiết kế camera ở trên Xiaomi 15 này hơn. Nó được nhô và nó được đưa hết vào trong một cái viền như thế này, nhìn nó rất là cân đối, nhìn nó rất là nịnh mắt. Chứ nó sẽ không phải là nhô hết 4 cục camera giống như ở trên Xiaomi 17. Nhìn nó khó chịu lắm các bạn ạ, nhìn nó gai mắt, nhìn nó xấu cực kỳ. Tôi thích là nó phải đưa hết vào cụm như thế này. Và cái kiểu đưa hết vào cụm như thế này còn có một cái điểm cộng, đấy chính là cái việc mà các bạn vệ sinh nhá. Các bạn chỉ cần lấy khăn giấy, các bạn chỉ cần lấy khăn lau phát là xong. Trong khi đó các bạn có thể để ý là những cái con máy mà camera nó nhô lên giống như kiểu là Xiaomi 17 hoặc là Galaxy S25 ấy, thì cái bụi nó sẽ đọng vào trong mấy cái phần khe giữa mấy cái camera. Cái việc vệ sinh nó khó chịu cực kỳ luôn. Nhưng mà với cái cụm camera này thì nó rất là ok nha. Hơn nữa cái điểm cộng đấy chính là khi mà các bạn cầm ở trên tay như thế này thì cái ngón tay trỏ của chúng ta cũng sẽ có một cái điểm tựa. Nhờ đó cái cảm giác khi mà các bạn cầm trên tay con Xiaomi 15 này ấy, nó sướng lắm các bạn ạ. Thề nó thoải mái dã man luôn đấy. Điều này kết hợp với cả một con máy có kích thước màn hình bao nhiêu, nó chỉ rơi tầm khoảng là 6,36 inch mà thôi. Ui, 36 kìa anh em, có tín hiệu va.
Quay trở lại với màn hình của con Xiaomi 15 này thì với một kích thước mà cá nhân tôi đánh giá là một cái tỷ lệ vàng như vậy ấy, thì cái cảm giác khi mà các bạn sử dụng bằng một tay ấy, nó rất sướng. Cá nhân tôi cực kỳ thích những cái mẫu điện thoại có kích thước màn hình chỉ loanh quanh được khoảng là 6,3 inch thôi. Ví dụ như là trước đây tôi cũng đã dành hết lời khen cho iPhone 16 Pro hoặc là iPhone 17 Pro với kích thước màn hình 6,3 inch. Thì khi mà tôi cầm trên tay con Xiaomi 15 với kích thước là 6,36 inch thì cái cảm giác cũng không khác biệt quá nhiều. Chúng ta vẫn có một cái cảm giác cầm gọn trong lòng bàn tay mà màn hình của nó cũng không quá nhỏ nha, cũng không quá lớn, nó vừa đủ để cho chúng ta có thể dễ dàng thao tác bằng một tay này, mà nó cũng vừa đủ để cho chúng ta có thể nhìn thấy được những cái nội dung hiển thị ở trên màn hình của con máy này. Nói chung là cái màn hình này là một cái màn hình mà cá nhân tôi đánh giá nó là một cái tiêu chuẩn vàng, phù hợp cho anh em có thể sử dụng trong thời gian dài mà không gặp những cái hiện tượng như kiểu là cấn nhức mỏi tay hay là đau cái ngón tay út mỗi khi mà chúng ta sử dụng. Đây đều là những cái điểm cộng mà cá nhân tôi rất thích ở trên màn hình của Xiaomi 15. Bên cạnh đó, nếu như mà chúng ta xét một cách nó khách quan ấy, thì cái màn hình ở trên con Xiaomi 15 này so với cả những con máy khác vừa mới được ra mắt nó cũng không thua thiệt quá nhiều đâu. Ví dụ như là về độ mỏng đi thì về mặt cơ bản là cái độ mỏng của viền màn hình Xiaomi 15 là nó đã quá mỏng rồi. Nếu như mà các bạn gọi là xăm soi so đo từng mm một, từng 0,0 mấy mm một ấy, thì có thể là ví dụ như là iPhone 17 Pro hoặc là Oppo Find X9 nó sẽ mỏng hơn một tí, nhưng mà tôi nói thật với các bạn là chẳng giải quyết được vấn đề gì đâu. Cơ bản là màn hình mỏng như thế này là nó đã vừa đủ với mắt người mà chúng ta nhìn rồi. Và mỗi khi mà các bạn lướt, ví dụ như là lướt TikTok đi chẳng hạn, thì cái thước màn hình này nó là quá ok rồi. Nhìn nó vẫn đẹp, nhìn nó vẫn ok la các bạn ạ, nhìn không thành một vấn đề gì cả, chẳng có điểm gì để chê. Còn về những cái thông số khác ở trên màn hình của Xiaomi 15 nha, đây các bạn hoàn toàn có thể nhìn thấy, thì chúng ta cũng sẽ có tấm nền là LTPO AMOLED, có 68 tỷ màu, có luôn cả chỉ số PWM cao luôn, 1920, thấp hơn so với cả các máy khác một tí thôi, nhưng mà con số này cũng khá là cao rồi nha. Có tần số kép 120 Hz, có Dolby Vision HDR10 Plus, 3200 nit về mặt độ sáng. Vậy nên là anh em hoàn toàn có thể yên tâm sử dụng trong nhà hay là ngoài trời thì nó vẫn cho một cái khả năng hiển thị nội dung cực kỳ tốt luôn. Đấy, vậy nên là về mặt hiển thị thì tôi cũng chẳng biết là phải chê gì ở trên màn hình con Xiaomi 15 nữa. Và cá nhân tôi nghĩ rằng là những cái thông số này chắc chắn là nó vẫn sẽ còn phù hợp cho các bạn có thể sử dụng trong một thời gian ít nhất là từ 2 cho đến 3 năm nữa mà không hề bị out trend, không hề bị out meta một tí nào đâu. Có lẽ cái phần mà khiến cho nhiều người lăn tăn nhất đấy chính là về mặt hiệu năng, thì tôi nghĩ rằng là các bạn không cần phải lăn tăn gì đâu. Đây, ví dụ như khi mà tôi chấm điểm Antutu ấy, nó có thể đạt được khoảng là 2,9 triệu điểm, và trang bị bên trong chúng ta vẫn sẽ có con chip rất là mạnh, đấy chính là Snapdragon 8 Elite. Quan điểm của tôi trong vài năm trở lại đây ấy, đấy chính là những cái mẫu điện thoại flagship mà các bạn mua trong thời gian từ 1 cho đến 2 năm thì cái hiệu năng của nó các bạn vẫn có thể sử dụng được trong thời gian ít nhất là cộng thêm khoảng 2 năm nữa. Ví dụ như là với con chip này thì anh em yên tâm, các bạn thích chơi game gì cũng được, các bạn thích chơi game Impact này cũng ok, hoặc là các bạn thích chơi tựa game Delta Force cũng rất là ok luôn, bởi vì tựa game này sẽ tối ưu cho con chip này rất là tốt. Ví dụ như ở đây các bạn có thể thấy là tôi sẽ bật được là 120 fps với đồ họa là HD đàng hoàng luôn nha. Đây là một cái điểm cộng, bởi vì nếu như mà các bạn mua những cái mẫu điện thoại ra mắt trong năm nay, ví dụ như là Find X9 này hoặc là iPhone 17 đi, thì những cái con chip đấy, những cái tựa game mới ví dụ như là Delta Force thì nó sẽ chưa thể nào tối ưu luôn được, mà nó sẽ cần một thời gian để có thể update. Trong khi đó với những cái con chip đã ra mắt tầm khoảng 1 năm giống như là Snapdragon 8 Elite trang bị bên trong con Xiaomi 15 này thì anh em cứ yên tâm, game nào họ ra mắt họ cũng sẽ ưu tiên tối ưu cho những cái con chip này. Và đặc biệt hơn nữa, đây lại là con chip đến từ nhà Snapdragon, vốn là một con chip gần như là được tối ưu rất nhiều cho cái câu chuyện chơi game rồi. Vậy nên là anh em hoàn toàn có thể yên tâm chơi hết tất cả các thể loại game, dù đó là game nặng như kiểu là Genshin Impact hay đó là những cái tựa game đơn giản nhẹ nhàng nhưng được tối ưu tốt như là Delta Force mà tôi đang có ở đây, thì anh em cứ yên tâm về cái câu chuyện đấy nhá, thoải mái mà chơi đi, không thành vấn đề gì đâu. Tuy nhiên, có một cái điểm mà các bạn cần phải lưu ý, đấy chính là con chip này nó vẫn khá là nóng. Bởi vì với những cái dòng chip mà được trang bị ở trên điện thoại Xiaomi thì tôi để ý một điều, đấy chính là Xiaomi họ thường luôn bung hết hiệu năng của con chip đấy chứ sẽ không bóp giống như ở trên điện thoại Samsung. Đó cũng là lý do vì sao khi mà tôi chấm điểm Antutu các bạn có thể thấy là nhiệt độ của nó đã tăng khoảng hơn 10 độ C, từ 38 độ sau khi chấm xong đến tận là 48 độ luôn. Thì nhiệt độ mà hơn 45 độ C cá nhân tôi đánh giá đã là cao rồi. Hoặc khi mà tôi chấm bằng phần mềm 3D Max ấy, thì các bạn có thể thấy này, nhiệt độ của nó có thể đạt được đến tận là 52 độ C. Trong khi đó tôi cam đoan với các bạn luôn là những cái con máy như kiểu là Galaxy S25 Ultra mặc dù cũng được trang bị con chip này, nó không bao giờ bung hết hiệu năng và nhiệt độ của nó cũng sẽ không bao giờ nóng như thế này. Và cái độ ổn định các bạn có thể thấy ở đây nó sẽ rơi tầm khoảng là hơn 60%, cũng là một cái độ ổn định khá là tốt để cho các bạn có thể yên tâm chơi game trong thời gian dài. Tất nhiên là với việc
Xiaomi họ bung hết hiệu năng của con chip này ấy, thì nếu như mà các bạn sử dụng liên tục những cái tác vụ nặng, ví dụ như là chơi các game liên quan đến đồ họa cao như kiểu là Genshin Impact hoặc là quay video độ phân giải cao ở ngoài trời nắng ấy, thì nó cũng sẽ nóng lên khá là nhanh. Do đó đây cũng là một cái lưu ý cho các bạn mỗi khi mà các bạn sử dụng những cái tác vụ nặng trong thời gian dài nhá. Còn lại những yếu tố khác ấy thì cá nhân tôi đánh giá là Xiaomi 15 khá là ok. Ví dụ như là Xiaomi họ cam kết là sẽ update đến tận là 4 phiên bản Android lớn ở trên con Xiaomi 15 này. Thời điểm hiện tại ấy, thì Xiaomi 15 đang sử dụng là Android 16 với cả HyperOS 2, và trong thời gian sắp tới thì Xiaomi 15 cũng sẽ được update lên HyperOS 3 mà thôi. Do đó là anh em cứ yên tâm, thậm chí là các bạn hoàn toàn có thể thoải mái sử dụng đến khi nào hết vòng đời 4 năm ở trên con Xiaomi 15 này, sau đó là các bạn nâng cấp lên phiên bản Xiaomi tiếp theo. Bởi vì tôi thấy rằng là Xiaomi 15 với cả so với Xiaomi 17 thì nó cũng chẳng khác nhau là mấy ấy. Nó chỉ khác nhau đúng 2 yếu tố thôi. Đầu tiên là về mặt hiệu năng, số 2 đấy chính là về pin. Thì về pin nha, trang bị bên trong con Xiaomi 15 sẽ là một cái viên pin không phải là quá khỏe giống như là Xiaomi 17, không đến 7000 mAh đâu. Như các bạn có thể thấy ở đây thì cái dung lượng pin cho phiên bản quốc tế, phiên bản Việt Nam mà tôi đang có thì nó sẽ rơi tầm khoảng là 5240 mAh, và chúng ta cũng sẽ có công suất sạc nhanh là 90W. Thì trên thực tế cái tiêu chuẩn pin hơn 5000 mAh cũng đã là một cái tiêu chuẩn trong ngành điện thoại trong thời gian tầm khoảng là 2 cho đến 3 năm trước. Cho đến ở thời điểm hiện tại 2025 thì người ta mới bắt đầu nâng lên 6000 với cả 7000 mAh. Thì rõ ràng là với cái dung lượng pin này, với những người sử dụng kiểu nhu cầu cơ bản ấy, anh em kiểu lướt TikTok này, lướt YouTube này, lướt Facebook, lướt Instagram, thì các bạn vẫn hoàn toàn có thể thoải mái sử dụng trong cả một ngày. Có nghĩa là sáng anh em đi làm, chiều anh em tối về ngồi cầm điện thoại lướt này kia, chơi game này nọ các thứ, thì con máy này vẫn có thể trụ được trong một ngày. Sau đó là các bạn cắm sạc qua đêm, ngủ ngày hôm sau sử dụng tiếp thôi. Còn nếu như mà các bạn sử dụng hardcore hơn, các bạn chơi game liên tục, các bạn quay video nặng thì rõ ràng là pin của nó cũng sẽ tụt khá là nhanh. Và dựa vào những cái trải nghiệm của tôi ấy, thì nếu như mà các bạn sử dụng hỗn hợp, thời gian sử dụng pin của nó sẽ dao động đến tầm khoảng là từ 5 tiếng rưỡi cho đến hơn 6 tiếng đồng hồ gì đấy. Đấy cũng là một cái quãng thời gian mà cá nhân tôi nghĩ cũng cơ bản và cũng đủ để cho anh em có thể sử dụng thoải mái rồi. Rồi còn về công suất sạc thì nó cũng y chang như là Xiaomi 17 nhá. Vậy nên là với dung lượng pin bé hơn và chúng ta vẫn được giữ nguyên công suất sạc ấy, thì rõ ràng là anh em cũng sẽ sạc pin nhanh hơn. Thời gian sạc đầy tôi nghĩ là loanh quanh đâu tầm khoảng là 40 cho đến 45 phút thôi. Thường thì tôi không để ý cho lắm, bởi vì cứ cắm sạc đi làm một tí là nó bắt đầu quay đi quay lại là đã đầy pin rồi. Nên đây cũng là một cái điểm cộng mà cá nhân tôi rất là thích ở trên Xiaomi 15. Họ luôn luôn ưu tiên trang bị những cái tiêu chuẩn sạc nhanh, giúp cho chúng ta tiết kiệm thời gian hơn rất là nhiều trong quá trình mà các bạn sử dụng. Rồi, một cái điểm mà cá nhân tôi thấy rằng là trên Xiaomi 15 so với cả Xiaomi 7 không khác gì nhau mấy, đấy chính là về mặt camera. Đây, anh em nhìn về mặt thông số nhá. Chúng ta vẫn sẽ có 3 camera với độ phân giải là 50 megapixel, và cả hai camera đấy chính là camera chính này lẫn camera tele. Chúng ta đều có trang bị tiêu chuẩn chống rung OIS luôn. Camera tele ở trên Xiaomi 15 sẽ là ống kính 2.6 nhé, chứ sẽ không phải là ống kính 3x đâu. Thì cá nhân tôi cũng đã nói rất là kỹ liên quan đến camera ở trên Xiaomi 15 trong cái video mà tôi đánh giá chi tiết Xiaomi 15 cách đây 5 tháng rồi. Các bạn hoàn toàn có thể xem lại cái video đó để có được những cái góc nhìn nó khách quan hơn, nó chi tiết hơn. Còn ở trong video này thì tôi sẽ chỉ nói sơ qua về những cái trải nghiệm camera của nó có thể mang đến cho các bạn. Thì đối với cá nhân tôi nha, tôi hoàn toàn có thể tóm gọn lại cho các bạn, đấy chính là camera ở trên Xiaomi 15 ấy, nó cho độ chi tiết rất tốt luôn. Anh em muốn chụp ở góc độ nào cũng được, các bạn chụp ở góc là 0.6 cũng ok, 1x cũng ok, 2x ok, 2.6 hay thậm chí là 5x thì cái độ chi tiết của nó cho ra vẫn rất tốt. Đây là một cái điểm mà cá nhân tôi nghĩ rằng là việc các bạn bỏ ra số tiền loanh quanh đối khoảng là 16-17 triệu cho một cái camera với độ chi tiết tốt như thế này thì nó là một cái món hời luôn đấy. Bởi vì tầm này nếu như mà các bạn mua mới mấy cái dòng cận cao cấp thì nó sẽ không cho một cái độ chi tiết ngon như thế này đâu. Chắc là chỉ có Xiaomi 15T Pro thôi các bạn ạ. Tuy nhiên có một điểm mà các bạn cần phải lưu ý, đấy chính là camera ở trên Xiaomi 15 vẫn là camera có sự kết hợp với cả Leica, và chúng ta sẽ có hai tông màu là Leica chân thực cũng như là Leica rực rỡ. Leica rực rỡ ấy, thì nó sẽ cho một cái màu sắc nó tươi hơn, còn Leica chân thực thì nó sẽ lại cho một cái màu sắc mà nó đậm đà hơn. Vậy nên đối với những anh em nào mà thích cái tông màu mà nó phải chất nghệ, độ tương phản cao, cũng như là nó có một cái chiều sâu, tạo ra những cái chủ thể ở trong ảnh nó trở nên nổi khối ấy, thì các bạn sẽ rất là thích cái tông màu ở trên Leica như thế này luôn. Còn đối với những anh em nào mà thích màu ảnh nó phải tự nhiên giống như kiểu là iPhone, giống như kiểu là Samsung, thì con Xiaomi 15 này nó sẽ không hợp gu cho các bạn lắm đâu nha. Cái màu của nó dù là các bạn chỉnh ở chế độ nào đi chăng nữa thì nó luôn luôn có cái sự can thiệp bởi AI ở bên trong. Đặc biệt là những cái gam màu nóng, ví dụ như là màu xanh này, màu đỏ hay là màu vàng ấy, thì nó hiện lên cực kỳ rõ các bạn ạ. Thì cái này nó sẽ tùy thuộc vào gu sử dụng của mỗi người. Còn cá nhân tôi thì tôi không chụp người nhiều, mà tôi thường hay chụp cảnh cũng như là chụp mấy cái mô hình linh tinh như thế này ấy, thì tôi khá là thích cái tông màu Leica ở trên con Xiaomi 15 này. Còn về khả năng quay video thì con Xiaomi 15 các bạn hoàn toàn có thể quay video tối đa ở độ phân giải là 8K 30 fps.
tương tự như là những cái mẫu điện thoại flagship ở trong phân khúc mức giá này luôn. Còn nếu như mà các bạn quay video độ phân giải 4K thì các bạn có thể lên tối đa đến chỉ là 60 fps, không lên được 120, nhưng mà 60 cũng khá là ok rồi. Và chúng ta cũng sẽ có đầy đủ tất cả những cái chế độ quay video chuyên nghiệp, ví dụ như là quay video dạng lóc, đấy chúng ta cũng sẽ có ở đây luôn. Đấy thì thoải mái cho em có thể quay xong rồi về nút màu này kia các thứ nhá. Hoặc là các bạn cũng sẽ có luôn cả những cái chế độ khác, ví dụ như là video kép này, giống y chang như là iPhone. Đấy, ok chưa? Cùng lúc chúng ta hoàn toàn có thể quay cả hai camera luôn. Hoặc là chúng ta cũng sẽ có thêm những cái chế độ khác, ví dụ như là chế độ dạng phim này, siêu trăng này, để cho các bạn chụp mặt trăng nó rõ nét hơn, hoặc là chế độ chuyển động chậm, chuyển động nhanh. Đấy, nói chung là về các chế độ quay video hoặc là về những cái khả năng chụp ảnh ở trên con Xiaomi 15 ấy, thì cá nhân tôi đánh giá là trong tầm giá này nó rất là vô đối rồi. Thậm chí là về khả năng chụp đêm thì Xiaomi 15 nó còn nhỉnh hơn so với cả iPhone 17 một vài phần nữa cơ, bởi vì nó hạn chế flare rất là tốt, mà màu sắc này cũng như là ánh sáng thu vào thì ok nha, nó không bị bệt, không bị nói quá nhiều. Anh em cứ xem lại những cái hình ảnh mà tôi đang show ở đây, hoặc kỹ hơn thì hoàn toàn có thể xem lại cái video mà tôi đánh giá chi tiết Xiaomi 15. Thì trong video đó tôi cũng đã nói rất là nhiều, rất là kỹ liên quan đến camera của Xiaomi 15 rồi. Trong video này thì tôi sẽ chỉ nói sơ qua những cái trải nghiệm của tôi là như vậy thôi. Về mặt cơ bản thì anh em cứ yên tâm về camera của Xiaomi 15 đi, không bị lỗi thời đâu. So với cả Xiaomi 17 thì tôi thấy là chẳng có khác vẹo gì hết đấy các bạn ạ. Thế thì còn loa của Xiaomi 15 thì sao? Cá nhân tôi đánh giá nha, thì loa ở trên con Xiaomi 15 ấy nó sẽ dừng ở mức gọi là khá tốt thôi. Nếu như mà chấm trên thang điểm 10 thì nó sẽ dừng ở đâu đấy tầm khoảng là 7,5 điểm cho đến 8 điểm. Tức có nghĩa là loa của Xiaomi thì từ xưa đến nay tôi nghĩ là chỉ có mỗi cái dòng Xiaomi 10S Ultra nghe thì còn hay, chứ còn mấy cái dòng sau như kiểu là Xiaomi 15 hay thậm chí là Xiaomi 17 thì tôi thấy là anh em cũng không đánh giá cao về loa ở trên con máy này cho lắm. Thì anh em hoàn toàn có thể nghe cái bản nhạc mà tôi thu từ loa của con Xiaomi 15 ở đây nhá. By the grace of God, I done came up on some dollar stunt like daddy on my mama, hallelujah. My nigga, I ain't tripping, slipping, falling for about what these niggas talking. Get your roll on Stephen Hawking, power to you. I tried and I can't give a fuck, I just don't know how. You niggas' minds is always running, they say nothing profound. They got me isolated, meditating, letting no sound. They bickering about some politics and proper pronouns. That's why I'm distant, dipping, coolest somewhere with my shawty. I'm rolling up that weed, she cooking, turning on that shawty. Ở đây nhá. Còn cá nhân tôi đánh giá thì loa của nó sẽ hơi thiếu bay một tí, giải chép của nó khá là nhiều. Vậy nên là nó sẽ thiên về cái nhu cầu sử dụng tạp, có nghĩa là anh em nghe nhạc, anh em xem YouTube, anh em xem phim, anh em chơi game thì loa nó sẽ chỉ dừng ở mức gọi là đáp ứng vừa đủ những cái nhu cầu sử dụng thế thôi. Còn nếu như mà các bạn muốn nghe nhạc hay hơn, những cái thể loại nhạc mà nó thiên về bass, biết các thứ nhiều ấy, thì loa trên con máy này nó sẽ không đáp ứng được cái nhu cầu đó đâu. Và đó là tất cả những gì mà tôi muốn chia sẻ với các bạn về Xiaomi 15 trong năm 2025 này. Trong thời gian sắp tới, đối với tầm khoảng là 1 tháng nữa thôi thì Xiaomi 17 sẽ được bán trên hãng tại thị trường Việt Nam, và mức giá thì cá nhân tôi nghĩ rằng là nó sẽ lệch khá là nhiều so với cả Xiaomi 15. Và đến cái thời điểm đấy thì tôi nghĩ rằng là nhiều người họ cũng sẽ quay sang mua Xiaomi 15, bởi vì rõ ràng là cái sự khác biệt giữa Xiaomi 15 và Xiaomi 17 là không quá nhiều. Đặc biệt là khi cái thiết kế của Xiaomi 15 cá nhân tôi đánh giá là đẹp hơn so với cả Xiaomi 17, thì tôi nghĩ rằng là ở thời điểm đó người ta đổ xô mua Xiaomi 15 thì giá của nó sẽ tăng lên đấy. Vậy nên nếu như mà các bạn muốn tìm một con máy có thiết kế nhỏ gọn, thiết kế đẹp, sang trọng, lịch sự, cầm chân tay sướng, thoải mái, sử dụng bằng một tay ok la luôn, camera đẹp, độ phân giải cao, độ chi tiết tốt, hiệu năng thoải mái dùng trong thời gian từ 2 cho đến 3 năm nữa, thì anh em nên chốt luôn Xiaomi 15 ở thời điểm hiện tại, với mức giá của nó đang quá ngon, 16 cho đến 17 triệu nếu như mà các bạn săn sale. Đặc biệt hơn nữa là các bạn ấn vào đây này, thì mua thông qua cái video YouTube này của tôi đang có mấy cái mã của YouTube Shopping ấy, họ cho ấy, giảm 20% tối đa mấy trăm nghìn ấy, ngon phết. Đấy thì đó là những cái chia sẻ, những cái cảm nhận của tôi liên quan đến Xiaomi 15 trong năm nay. Vậy thì còn ý kiến của các bạn thì sao? Anh em cảm thấy là cái mức giá 16 cho đến 17 triệu đã hợp lý để xuống tiền cho con máy này hay chưa? Hay là các bạn sẽ mua những dòng điện thoại khác? Thì các bạn đừng quên để lại ý kiến của các bạn ngay dưới phần bình luận của video này. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến giây phút này của video, cũng như là cảm ơn tất cả các bạn đã đăng ký kênh của tôi. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau.